Chào các bạn, mình đã quay trở lại rồi đây và ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái chủ đề mà rất nhiều các bạn quan tâm. Có rất nhiều câu hỏi đặt ra cho mình, đó chính là cái sự khác nhau giữa những cái sản phẩm bình dân và những cái sản phẩm cao cấp hơn. Nên là ngày hôm nay mình sẽ make up và review cho các bạn về cái sự khác nhau về hai cái dòng sản phẩm này. Và mình sẽ make up một nửa mặt bên này là những sản phẩm bình dân này, và một nửa mặt bên này là những sản phẩm cao cấp hơn, để chúng ta có thể vừa làm này, vừa nhận thấy cái sự khác biệt của hai sản phẩm. Và mình sẽ tranh thủ review luôn. Nhưng thú thực với các bạn là trước đây thì mình cũng không sử dụng quá nhiều những cái sản phẩm bình dân nhiều. Cái thời sinh viên thì mình dùng nhiều hơn, đến tầm này thì bắt đầu mình hay lựa chọn những cái sản phẩm cao cấp hơn một chút. Nhưng mà để mà có thể sản xuất ra được cái clip này thì mình đã phải đi mượn một số những sản phẩm của rất nhiều các chị em gái xung quanh để có thể là hoàn thành cái clip này. Nên là có rất nhiều những sản phẩm xuất hiện trong clip này cũng là những sản phẩm mà lần đầu tiên mình được sử dụng. Nhưng mà mình nghĩ là dù dùng lâu hay là dùng lần đầu tiên thì chắc là cảm nhận đầu tiên có thể là nó sẽ có gì đó thú vị hơn và mới mẻ hơn chẳng hạn. Nào bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nhé. Đầu tiên mình sử dụng sản phẩm làm đề màu da. Mình dùng màu cam để khử thâm mắt, nhưng có vẻ như bên sản phẩm bình dân không làm được nhiệm vụ này. Mình không thấy màu cam trên da mắt gì cả và chất kem khá cứng. Tương tự với màu xanh lá để khử vết đỏ mụn cũng thế, sản phẩm Make Up Forever làm khá tốt nhiệm vụ này. Kem nền mình lựa chọn hai sản phẩm có đặc tính tương tự nhau. Mặc dù cả hai sản phẩm đều dành cho da hỗn hợp thiên dầu, trong khi da mình là hơi khô, nhưng Make Up Forever vẫn tan khá nhanh và tiệt vào da của mình. Còn Maybelline có cảm giác hơi khó tan và dày hơn một chút, nhưng độ che phủ và tiệt vào da mình nhận thấy không bằng. Còn với hai cái khuyết điểm của ngoại hình khá giống nhau này thì mình thấy đều rất dễ blend trên da và độ che phủ ổn, nhưng NARS có đôi phần nhỉnh hơn về độ cover. Quay trở lại với hai palette ban đầu, có vẻ như Catrice lại có màu che khuyết điểm khá ok trong palette, còn Make Up Forever thì chỉ có một màu da duy nhất và nó thực sự là hơi sáng so với da mặt của mình. Phấn phủ Maybelline và NARS, nói thật là mình chưa thấy sự khác nhau nhiều giữa hai loại phấn này. Nhưng khi để gương mặt này một thời gian khoảng 3 tiếng thì bên sử dụng mỹ phẩm cao cấp trở nên càng tiệt vào da và độ bền màu cao hơn, còn bên bình dân thì có dấu hiệu lở nền. Với chỉ kẻ mày thì rõ ràng chỉ kẻ mày của Aritaeum là bản đúc của Sumela. Các bạn sẽ nhận thấy trong clip thì chỉ Aritaeum mềm và dễ lên màu hơn Su một chút. Su thì lại mịn màng và tinh tế, nên chung quy lại thì mình thích cả hai sản phẩm này. Đến mức đánh mắt cho phép mình ăn gian bằng việc sử dụng cả hai bên mắt đều cùng một loại base để màu mắt có thể được lên công bằng hơn nhé. Mình lựa chọn hai bảng màu mắt có tông màu tương tự nhau để sử dụng. Đương nhiên hai hộp sẽ có tính chất màu mắt khác nhau đôi chút, nhưng khi lên màu mắt đều khá chuẩn màu. Tuy nhiên nếu các bạn để ý thì thấy khi mình dùng cùng một cây cọ thì bên sử dụng mỹ phẩm bình dân có hiện tượng rơi phấn nhiều hơn so với Huda Beauty. Ngoài ra xét về sự sống động của màu sắc thì Huda Beauty hoàn toàn thắng thế, nhưng với sự chênh lệch về giá thì mình nghĩ Amimi hoàn toàn có thể tồn tại trong phân khúc của nó.
Mình đã sử dụng cả hai loại gel này một thời gian. Mới đầu loại nào cũng rất mướt. Ưu điểm của Bobbi Brown là không lem nhưng lại bị nhanh khô. Ngược lại, True Concept Eye thì mướt và đen nhưng lại bị dễ lem cho mắt dưới. Sau khi kẻ gel liner xong thì chúng ta sẽ kẹp mi và treat mascara. Kẹp mi của The Face Shop so với Sumera thì đúng là không cùng đẳng cấp. Cả mascara Maybelline và Lancome đều là những sản phẩm mà mình đã dùng từ lâu và đều thấy rất thích. Nhưng Maybelline dùng một thời gian thì đầu cọ hay bị vón và bết. Còn Lancome thì có dùng đến tận đáy lọ thì cái trải mi vẫn rất là tơi và mùi không bị hắc như của Maybelline. Riêng về mascara thì mình đánh giá khá cao các sản phẩm đến từ tập đoàn L'Oreal. Ăn gian thêm một lần nữa với đôi lông mi giản giống nhau nha các chị em. Không biết W7 và Makeup Forever có đặt làm vỏ hộp tại cùng một nhà máy sản xuất không mà mình thấy nó y chang nhau à? Makeup Forever mình dùng khá rồi, còn W7 thì mới dùng lần đầu. Nhưng nếu để còn thua thì mình chưa nhận thấy có nhiều sự khác biệt giữa hai sản phẩm. Hai hộp highlight nhìn bên trong bề mặt giống nhau hết sức, nhưng khi apply lên da thì bên mỹ phẩm cao cấp có độ glow nhẹ và tạo độ trong mịn cho làn da, còn bên mỹ phẩm bình dân thì có vẻ hơi sôi thịt một chút, nhiều nhũ nhưng lại không mịn và dễ bị bết. Cả hai sản phẩm má này đều của Nhật Bản và có thiết kế tương tự nhau. So với kết quả của hai sản phẩm thì mình thấy khá giống nhau và không có nhiều sự khác biệt. Phải chăng đắt hơn ở vị bao bì? Lần này mình lại lỡ chọn hai thỏi son hơi khác nhau xíu, nhưng thôi để cho dễ phân biệt. Cả hai loại son đều lên màu chính xác, màu son tươi tắn. Son GA rất bền màu nhưng bền màu quá, nhiều khi gây cảm giác khô và bong chóc môi. Còn với NARS thì chưa bao giờ mình cảm thấy thất vọng khi sử dụng. Vậy là đã xong, chúng ta cùng xem thành quả nhé. Vừa rồi là một chút nhận xét của mình về các sản phẩm mà mình đã sử dụng. Và các bạn thì sao? Những cảm nhận như thế nào khi dùng các sản phẩm trên thì hãy comment cho mình biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các clip tiếp theo. Bye bye!